Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh chuối hấp nha. Với lớp bột thì mềm mềm dẻo dẻo, trong chuối nó có cái độ ngọt thơm tự nhiên nè. Và đặc biệt mình có thêm cái lớp nước cốt dừa lá dứa nữa, có độ béo, độ ngon và thơm phức mùi lá dứa. Thì ăn bánh này nó phải béo nước cốt dừa, các bạn ăn nó sẽ hấp dẫn hơn nha. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây thì mình có chuẩn bị chuối. Chuối các bạn chọn chuối xiêm, và chuối xiêm đen thì nó càng ngon. Và chuối phải chín mùi thì nó có độ ngọt, nó không có bị chát. Khi mà làm món chuối này nó thơm lắm. Và mình sẽ lột ra. Các bạn sẽ bỏ hết phần vỏ nha. Bên ngoài thấy nó chín nhưng mà bên trong nó không có bị dập. Và nó có cái mật ngọt á. Chuối này chút các bạn nấu lên á, nó cũng mềm nữa. Lột xong rồi mình cho qua một bên. Thì mình dùng khoảng 800g chuối. Mình ướp vào đây 100g đường, chút xíu muối, 2 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu gum, giúp cho chuối nó có màu đỏ đẹp và khi sên lên nó thơm. Trộn cho đường nó ngấm đều. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại. Mình có thể ướp chuối này từ 1 tiếng cho đến qua đêm, có thể để vào ngăn mát tủ lạnh nha. Có thời gian nhiều thì mình ướp nhiều. Ở đây thì mình để qua 1 đêm luôn á, ướp cho chuối nó ra đường. Cho hết chuối vô trong chảo. Nấu cho nó sôi bùng lên, các bạn sẽ đảo đảo sơ sơ vậy nè. Và mình để lửa nhỏ nha, để cho chuối nó rim đường. Đậy kín nắp nha. Để đây 10 phút. Đây là phần chuối mình đã rim được 10 phút. Bây giờ các bạn thấy cái lớp đường á, nó cạn bớt rồi nè. Nó sôi lăn tăn. Nhưng mà chuối nó chưa có màu đâu. Lúc này nó mới có mềm thôi à. Các bạn vẫn để lửa nhỏ và mình rim tiếp. Mình rim khoảng 10 phút nữa để cho nó có màu. Và giúp cho chuối có màu cũng như là nó đẹp hơn thì mình dùng đây là nước đường caramel nè. Các bạn dùng 1 muỗng cà phê nha. Phần nước đường này thì mình làm cái loại bánh nướng á, mình có chia sẻ video rồi. Tiếp theo mình dùng 200g bột năng nha, để mình làm cái lớp bột cho chuối. 100g bột gạo, các bạn dùng loại mịn hay loại hạt cũng được nữa. 100g đường, dằn thêm nửa muỗng cà phê muối. 400ml nước cốt dừa để mình pha cái phần bột này. Nước cốt dừa này thì mình dắt ra từ 300g dừa. Cho hết bột gạo vô. Hai loại bột này mình dùng là 300g, 2 năng 1 gạo nha. Cho tiếp đường vô luôn. Muối nè. Rồi trộn sơ cái cho bột nó hòa quyện với nhau. Trộn sơ cái xong rồi các bạn lấy nước cốt dừa mình cho vào. Thì cái lượng nước cốt dừa này và cái lượng chuối nó đều nhau luôn á. Bột nó sẽ vừa mềm dẻo, nó không có bị quá cứng, cũng không có bị quá mềm. Trộn cho thật là đều. Cho bột nó tan kỹ ra, rồi mình để ở đây 15 phút nha, cho bột nở. Tiếp theo thì mình có 1 muỗng canh bột năng để mình làm cái phần bột lá dứa. 50g bột gạo thì mình múc muỗng canh vậy nè, là tương đương khoảng 4 muỗng canh á. Rồi các bạn cho vào đây 2 muỗng canh đường, dặn chút muối nữa. Trộn sơ cái. Thì cái phần này các bạn có thể làm cái lớp nước cốt dừa màu trắng. Ở đây thì mình làm nước cốt dừa lá dứa theo yêu cầu á. Mình cho vào đây 100ml nước cốt dừa. Nước cốt này càng béo thì càng ngon ha. 100ml nước lá dứa, xay ra từ 3 cọng lá dứa tươi. Cho thêm vài giọt màu lá dứa vô, để khi mà mình hấp lâu á, cái màu nó đẹp. Rây bột lại để cho phần bột nó mịn màng. Mình sẽ rây cho nó lọt xuống hết bên dưới nha. Hỗn hợp lá dứa rất là đẹp. Rồi các bạn cũng để yên cho nó nở ra 15 phút. Quay trở lại cái chảo chuối, các bạn cứ để lửa nhỏ vậy nè. Mình cho thêm cái nước đường vô á, thì chuối nó sẽ có màu đẹp. Chuối lúc này rất là mềm, rịu. Rồi mình sẽ tán nó ra ha. Rất là mềm luôn.
cái mật của chuối nó ra nó rít rít luôn á, thì chuối vậy mới ngon. Rán cho thật là nhuyễn ra, vậy là được rồi nè. Lấy cái thau bột mình khuấy đều lên cho phần bột nó đều trở lại, rồi cho hết vào trong chuối luôn. Cho xong rồi mình trộn, thì cái lượng bột và lượng chuối nó sẽ có cái dạng hơi sền sệt đó các bạn, vừa vừa thôi nha, đừng có quá đặc. Nếu đặc khi mà mình hấp ra bánh nó sẽ bị cứng. Trộn đều lên. Mình dùng cái khuôn 22 lót bên dưới là miếng giấy nướng, hoặc là các bạn lót lá chuối, rồi thoa thêm dầu ăn để chống dính. Cho hết cái phần bột chuối vào, dàn đều nó ra nha, tại vì chuối nó sẽ nổi lên trên á. Các bạn dàn ra vậy nè, thì cái lớp bột và chuối nó đều với nhau. Rồi mình chuẩn bị cái nồi để cho vào hấp. Bánh này thì đầu tiên mình sẽ hấp 10 phút. Sau 10 phút với cái lớp bột chuối, bây giờ các bạn sẽ sắn sắn vậy nè, để cho cái lớp mặt nó có cái độ bám dính á. Rồi mình khuấy đều cái lớp bột lá dứa mình cho lên trên. Hai lớp nó sẽ dính chặt vào nhau, nó không có bị tách rời. Rồi bây giờ các bạn sẽ hấp tiếp nha. Và mình để lửa trung bình, mình hấp nửa tiếng. Bánh sau nửa tiếng thì tắt bếp, rồi các bạn giữ ấm thêm nửa tiếng nữa. Hoặc là có thể để trên lửa riu riu thêm nửa tiếng nữa để giúp cho chuối nó có màu đẹp. Phần bánh thì mình để cho nó nguội được 1 tiếng đồng hồ. Thì mình lấy bánh ra khỏi cái khuôn, nó sẽ tróc. Bánh nó cũng béo ngon hơn khi các bạn ăn nóng. Cái khuôn bánh nhìn hấp dẫn quá nè. Úp nó ra nha, nó sẽ tróc ra dễ dàng. Bên dưới mình có lót miếng giấy á, cho nên nó không có bị dính đâu. Hai lớp đều nhau nhìn cũng hấp dẫn nữa. Bên trên nhìn giống như là cái ổ bánh da lợn màu lá dứa vậy á. Sự kết hợp tuyệt vời giữa bánh chuối và bánh da lợn với lớp nước cốt dừa lá dứa. Mình sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ luôn. Chuối này mình hấp chỉ có nửa tiếng thôi mà chuối vẫn có màu đẹp rồi nè. Nếu các bạn thích mà cái lớp chuối nó đỏ ao lên luôn thì mình sẽ hấp lửa liu riu 1 tiếng đồng hồ. Rồi cái mình để qua một đêm, hoặc là mình để vài tiếng đồng hồ trong nồi luôn á, thì bánh nó rất là ngon. Rồi bây giờ thì xin mời các bạn cùng thưởng thức bánh chuối hấp nha. Món bánh đặc trưng của miền Tây. Mềm mềm dẻo dẻo nè, béo ngậy nước cốt dừa, rất là thơm ngon luôn. Và dễ làm nữa. Thì các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon cho gia đình thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ các video của kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.